Xin chào mọi người, mình là Danh và bạn đang nghe kênh podcast tiếng Việt giọng miền Nam với cô Danh. Đây là podcast dành cho các bạn đang học tiếng Việt và đây cũng là nơi mình sẽ nói nhiều hơn về tiếng Việt, cuộc sống và văn hóa của người Việt dưới góc nhìn của mình, một giáo viên dạy tiếng Việt. Và mọi người nghe mình nói có thấy rõ hơn là tập trước không? Mình mới vừa đổi một cái micro xịn hơn để thu podcast á. Hy vọng là các bạn sẽ nghe tiếng rõ hơn và tiếp tục ủng hộ cho những tập podcast tiếp theo nha. Và để luyện nghe hiệu quả nhất, bạn hãy thử cố gắng nghe mà không cần nhìn phụ đề trước nha. Bạn cũng đừng quá lo lắng nếu gặp những từ hay cụm từ khó, vì mình đã chuẩn bị sẵn phụ đề bằng cả tiếng Anh và tiếng Việt ngay trong video này. Ngoài ra, ở phần cuối cùng của podcast này, mình sẽ cùng bạn nhìn lại và giải thích kỹ hơn những từ và cụm từ khó đã xuất hiện trong mỗi tập. Hy vọng sau vài phút tới đây, bạn sẽ cảm thấy gần gũi hơn với tiếng Việt và với cả mình nữa. Giờ thì cùng mình bắt đầu tập podcast hôm nay nha. Trong vài năm gần đây, chắc các bạn cũng đã từng nghe tới khái niệm manifest rồi ha. Mình thì không dịch từ này qua tiếng Việt được, nhưng mà mình nghĩ bản chất của việc manifest và khai bút đầu năm trong văn hóa Việt Nam khá là giống nhau. Cũng như manifest thì khai bút là việc chúng ta chọn ngày đẹp, giờ đẹp và viết xuống những mục tiêu của bản thân, đặc biệt là trong những ngày đầu năm mới. Thói quen khai bút đầu năm của mình bắt đầu có lẽ là từ lúc mình đi học và biết viết chữ. Mình nhớ là Tết nào mẹ cũng dặn mình đi khai bút hết. Lúc đó mình sẽ đi vô phòng học, lấy bài tập Tết ra và làm vài ba câu. Mình nhớ là mình đã cố gắng viết chữ thiệt là đẹp và làm bài ra đúng đáp án nhất có thể. Giống như là một cách để mình thu hút một năm học mới với nhiều thành tích tốt vậy. Và đó là phiên bản khai bút của mình khi mình còn nhỏ. Còn giờ thì mình lớn rồi. Thay vì viết đáp án của bài tập ra, thì mình sẽ viết ra những mong muốn và mục tiêu của bản thân trong năm mới. Trong văn hóa Việt Nam thì ngoài khai bút ra cũng có một số việc khác mọi người thường làm để thu hút hay là cầu nguyện cho một năm mới bình an và thịnh vượng. Trong tập podcast ngày hôm nay, hãy cùng mình khám phá những cách thức manifest của người Việt nha. Đầu tiên, mình muốn nói về mâm ngũ quả. Ngũ là số 5, quả tức là trái cây, và mâm là một cái dĩa lớn. Mâm ngũ quả nghĩa là một cái dĩa lớn đựng 5 loại trái cây khác nhau được đặt lên bàn thờ. Ở miền Nam thì tụi mình thường chọn 5 loại trái cây là mãng cầu, sung, dừa, đu đủ và xoài. Tại sao lại là 5 loại này? Vì khi đọc tên của chúng bồi vào nhau theo giọng miền Nam thì chúng ta sẽ có câu cầu, sung, dừa, đủ, xoài. Mình sẽ giải thích kỹ hơn về 5 cái tên này ha. Cầu là từ đồng âm với từ cầu trong trái mãng cầu, có ý nghĩa là cầu mong điều an lành và may mắn. Sung là từ đồng âm với trái sung, có thể hiểu là sung túc. Đây là trạng thái đủ đầy và dư dả về mặt vật chất, hay là sung mãn, một trạng thái dồi dào về sức khỏe. Trái dừa thì đồng âm với từ vừa trong tiếng Việt giọng miền Nam. Vì ở miền Nam có một số trường hợp tụi mình phát âm chữ vờ như là chữ giờ vậy. Nên là từ dừa trong trường hợp này giống như là đại diện cho sự vừa đủ và hài lòng. Và từ vừa đủ này cũng liên quan tới từ đủ trong trái đu đủ. Và cuối cùng là từ xài. Trong tiếng Việt giọng miền Nam sẽ có một số trường hợp mọi người gọi trái xoài là trái xài. Và từ đủ và xài ghép lại với nhau, mình có đủ xài. Từ này có nghĩa là chúng ta có đủ kinh tế, đủ tài chính để tiêu dùng, tiêu xài thoải mái với nhu cầu mà không cần phải quá lo toan hoặc là tính toán. Và cũng có một số gia đình mà mọi người chỉ chuẩn bị 4 loại trái cây thôi. Ghép lại mình vẫn có câu cầu, dừa, đủ, xài. Không có trái sung cũng được, không sao hết.
Và riêng nhà của mình thì mọi người còn thoải mái hơn nữa. Có những năm đi chợ Tết trễ, nhà mình không mua kịp trái sung hay là trái đu đủ chẳng hạn. Và thế là cả nhà mua ngẫu nhiên vài loại trái cây khác nhau thôi. Kết quả là mâm ngũ quả năm đó đọc lên thành một câu hoàn toàn vô nghĩa luôn. Rồi thì cả nhà nhìn nhau cười cho qua thôi. Tại vì với mình, việc manifest quan trọng nhất vẫn là niềm vui và sự thoải mái của gia đình, chứ không phải là áp lực hay là quá khắt khe nhau trong những ngày lễ Tết. Tiếp theo là việc thắp nhang. Nếu các bạn đã ghé thăm một trong những ngôi chùa ở Việt Nam, thì chắc là các bạn đã thấy người Việt thắp những cây nhang có mùi thơm và đứng trước bàn thờ để nói một cái gì đó. Hành động này tụi mình gọi là vái. Thắp nhang và vái giống như là một cách để tụi mình giao tiếp với ông bà và tổ tiên đã khuất vậy. Khi vái thì tụi mình thường nói rõ họ tên, tuổi, địa chỉ nơi ở và những điều mà tụi mình mong ước để cho ông bà nhận thông điệp và phù hộ cho mình. Nếu các bạn đã nghe tập 1 podcast của mình chia sẻ về những việc mình đã làm để chuẩn bị cho Tết năm 2026 vừa qua, thì mình cũng đã nhắc tới khái niệm phù hộ rồi đó. Có một lưu ý nhỏ là người Việt thường thắp nhang theo số lẻ, tức là chỉ thắp 1, 3 hoặc là 5 cây nhang thôi. Và quan trọng nhất là khi vái, bạn phải thật thành tâm. Nghĩa là bạn phải thành thật và trung thực trong việc thể hiện những suy nghĩ và mong muốn của bản thân. Và có một việc nữa cũng rất là phổ biến, đó là đi chùa đầu năm để xin thẻ cầu an. Thẻ cầu an thường là một mảnh giấy hoặc là thẻ gỗ có màu đỏ và có đủ chỗ trống để bạn viết ra những mong ước của mình trong dịp đầu năm. Với mình thì việc đi chùa cầu an không phải là để chờ đợi một phép màu hiện ra ngay lập tức đâu, mà đó là cách để mình tìm thấy sự an tâm thôi. An tâm nghĩa là cảm giác bình yên và tin rằng mọi việc rồi cũng sẽ ổn thôi. Khi mình đi chùa thì mình thường cầu nguyện cho sự bình an, sức khỏe và hạnh phúc của gia đình, bạn bè và chính bản thân mình. Đây là những điều cơ bản nhất nhưng mà cũng quan trọng nhất, đúng không mọi người? Và nếu mà mình có mục tiêu riêng thì mình cũng sẽ âm thầm cầu nguyện cho mục tiêu đó. Và có một bí mật nhỏ là mình thường chỉ chia sẻ mục tiêu này cho mẹ và người yêu của mình biết thôi. Tại sao vậy? Tại vì người Việt có một câu nói, đó là nói trước bước không qua. Câu này có nghĩa là nếu bạn nói ra dự định của mình quá sớm hoặc là cho quá nhiều người biết thì có thể bạn sẽ gặp khó khăn và không thực hiện được nó. Tiếp theo, mình muốn nói về một tục lệ rất đặc biệt, đó là xông đất. Người Việt tin rằng người đầu tiên bước chân vào nhà mình sau khoảnh khắc giao thừa sẽ mang theo năng lượng cho cả nhà trong suốt một năm đó. Để chọn một người thích hợp để xông đất thì người Việt thường sẽ chọn dựa trên con giáp. Mọi người biết đó, Việt Nam có 12 con giáp, mỗi năm sẽ có một con giáp đại diện. Người Việt tin rằng có những tuổi rất là hợp nhau, khi kết hợp lại sẽ tạo ra may mắn cực kỳ lớn, và tụi mình gọi đó là hợp tuổi. Ví dụ nha, năm 2026 này là năm con ngựa, hay còn gọi là năm ngọ, thì chủ nhà thường sẽ tìm những người mang tuổi con chó, tuổi Tuất, hoặc là tuổi con hổ, tuổi Dần để đến xông đất. Vì theo quan niệm của người Việt thì 3 tuổi này là một bộ ba may mắn, hay còn được gọi là tam hợp. Bởi vậy nên nếu trước mùng 1 Tết mà bạn thấy có một người bạn Việt Nam bỗng nhiên nhờ bạn xông đất, thì rất có thể bạn chính là người có con giáp chân ái mà họ đang tìm kiếm. Nhưng mà đôi khi việc xông đất cũng làm cho nhiều người thấy hơi áp lực. Ví dụ như Tết năm nay nè, mình đã chính là người xông đất cho nhà anh hai mình. Thực ra không phải là vì mình và anh hai mình hợp tuổi đâu, mà đơn giản là vì mình là người đầu tiên ghé nhà anh hai vào sáng mùng 1 Tết. Và nói thiệt với mọi người, lúc đó mình cũng thấy hơi lo lắng. Mình nghĩ là lỡ năm nay anh hai mình làm ăn không tốt, không biết ảnh có đổ lỗi là do mình xông đất nhà ảnh không ta?
Và đó cũng chính là một nét tâm lý mình thấy rất là dễ thương của người Việt. Tại vì tụi mình luôn muốn mang lại những điều tốt đẹp nhất cho người thân, bạn bè. Cho nên đôi khi những việc nhỏ nha, như là đi thăm nhà đầu năm, cũng trở thành một cái trách nhiệm khá là lớn lao. Và một hành động manifest cuối cùng mà mình muốn chia sẻ, đặc biệt là dành cho những ai đang làm kinh doanh, đó là việc mở hàng, hay còn gọi là khai trương đầu năm. Người Việt phải xem lịch để chọn một ngày đẹp hay là giờ tốt để mở hàng. Vì tụi mình tin rằng đầu xuôi thì đuôi lọt. Câu này có nghĩa là nếu điểm bắt đầu thuận lợi thì cả quá trình phía sau sẽ trôi chảy và thành công. Chọn ngày đẹp là cách người Việt manifest một khởi đầu hoàn hảo, giúp họ cảm thấy tự tin và yên tâm hơn trong công việc kinh doanh và buôn bán. Mọi người có để ý thấy từ khai trong từ khai bút mà mình nói ở đầu tập podcast không? Từ khai này xuất hiện trong cả khai trương nữa. Trong tiếng Việt, khai là một tiền tố mang ý nghĩa là mở ra hoặc là bắt đầu một điều gì đó mới mẻ và trang trọng. Để các bạn dễ hình dung và làm giàu vốn từ vựng của mình sẽ cho thêm một vài ví dụ có từ khai nha. Đầu tiên là khai mạc. Khai mạc là bắt đầu một buổi lễ hoặc là một cuộc thi. Tiếp theo là khai giảng. Đây là ngày đầu tiên của một năm học mới. Và cuối cùng là khai phá. Từ này có nghĩa là mở đường hoặc là khám phá ra một vùng đất mới. Như vậy, dù là đặt bút viết những chữ đầu tiên hay là mở cửa hàng đón những vị khách đầu tiên, tất cả đều là cách mà người Việt khai mở một hành trình mới với thật nhiều hy vọng đó mọi người. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua một vòng những cách manifest rất thú vị của người Việt rồi. Trước khi kết thúc tập podcast ngày hôm nay, bạn hãy cùng mình nhìn lại những từ vựng mà bạn có thể bắt đầu sử dụng ngay hôm nay nhé. Đầu tiên là mâm ngũ quả. Đây là một cái dĩa đựng 5 loại trái cây đại diện cho 5 lời cầu nguyện: cầu, sung, vừa, đủ, xài. Tiếp theo là khai bút. Đây là việc đặt bút viết những chữ đầu tiên trong năm mới để cầu mong học hành, công việc được thuận lợi. Thắp nhang và vái. Đây là cách người Việt nói chuyện và gửi lời ước nguyện đến tổ tiên, ông bà. Nói trước, bước không qua. Đây là một lời nhắc nhở rằng chúng ta chỉ nên âm thầm nỗ lực thay vì nói ra dự định quá sớm hoặc là cho quá nhiều người biết. Tiếp theo là an tâm. Đây là cảm giác bình yên và tin tưởng rằng mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Song đất. Đây là từ chỉ người khách đầu tiên bước chân vào nhà sau thời khắc giao thừa hoặc là vào sáng mùng 1 Tết. Khai trương. Đây là ngày đầu tiên mở cửa hàng để bắt đầu việc kinh doanh trong năm mới. Và cuối cùng là đầu xuôi, đuôi lọt. Câu này có nghĩa là mình tin rằng nếu bắt đầu thuận lợi thì mọi việc phía sau cũng sẽ thành công. Mọi người thấy đó, với mình, những phong tục này không hề cao siêu hay là khó hiểu gì hết. Nó đơn giản là cách người Việt chuẩn bị một tinh thần thật là tốt, thật an tâm trước khi bắt đầu một hành trình mới. Sau tập podcast này, bạn có muốn thử manifest kiểu Việt Nam một lần không? Hãy thử chọn một cách cho mình và một năm sau nhìn lại xem mọi việc có trở thành hiện thực không nha. Và tập podcast ngày hôm nay của Tiếng Việt giọng miền Nam với cô Danh cũng đã hết rồi. Chào bạn và hẹn gặp lại bạn ở những tập tiếp theo. Chúc bạn một ngày vui và tràn đầy tiếng Việt nha.